Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series tháng thư sinh. Tử tập 31. Tiền trình bày ngày trong cõi sáng. Sau giai đoạn hội quan phản chiếu, từ thư Tây Tạng bắt đầu mô tả một tiến trình sâu hơn nữa của tâm thức. Nếu ở giai đoạn trước, bản ngã vừa mới tan rã và chân tâm có cơ hội hiển lộ, thì đến đây một quá trình ngược lại bắt đầu diễn ra. Thân thức bắt đầu bước vào giai đoạn thứ hai của sự sắp xếp nghiệp lực. Nói cách khác, tâm thức bắt đầu dịch chuyển từ trạng thái bất nhi trở lại trạng thái nhi nguyên, từ chỗ không còn ranh giới giữa chủ thể và đối tượng. Dần dần xuất hiện lại người lựa chọn và điều được lựa chọn, người sợ hãi và điều khiến họ sợ hãi. Để mô tả tiến trình vô cùng phức tạp của tâm thức lúc này, các danh sư Tây Tạng đã sử dụng một hệ thống hình ảnh biểu tượng gồm chư Phật, ánh sáng, màu sắc và các cảnh giới khác nhau. Theo cách giải thích của các vị, đây không nên được hiểu đơn thuần như những hiện tượng vật lý bên ngoài, mà là sự biểu hiện của các trạng thái tâm thức đang vận hành sau khi chết. Theo cuốn Tư thư Tây Tạng, tiến trình này diễn ra liên tục và được phân định rõ rệt qua các ngày như sau. Ngày thứ nhất, thử thách của tự tánh thanh tịnh. Trong ngày đầu tiên, một hiện tượng tâm linh vĩ đại xuất hiện. Giữa những tia sáng xoay vàng vũ trụ, bầu trời thình lình phát hiện một màu xanh dương thuần khiết. Ngay chính giữa luồng sáng ấy, Đức Phật Tiloyana xuất hiện giữa một vùng ánh sáng thanh tịnh. Ngài tượng trưng cho bản thể nguyên sơ, trong sáng và vô nhiễm của tâm thức. Toàn thân Đức Phật phát ra luồng hào quang màu trắng cực mạnh, chói sáng đến mức họa mắt. Đó là ánh sáng tinh quang. Cùng lúc đó, ở bên cạnh, một luồng ánh sáng mờ đục, dịu nhẹ hơn của cõi chư thiên cũng đồng thời xuất hiện. Được cuốn từ thư gọi là ánh sáng nghiệp lực. Điều đáng chú ý, từ thư Tây Tạng mô tả một hiện tượng rất đặc biệt, gọi là bi kịch của bản ngã. Do các nghiệp lực của lòng sân hận, kiêu chấp vẫn còn chất chứa quá dày đặc trong tàng thức. Người chết thường bị hoảng loạn và không dám nhìn thẳng vào luồng ánh sáng tinh quang chói lọi của Đức Tiloyana, nên họ thường không chạy về phía ánh sáng tinh quang, mà lại có xu hướng chạy về phía ánh sáng mở đực của ánh sáng nghiệp lực. Thoạt, nghe có vẻ nghịch lý. Nhưng theo các danh sư, đây chính là phản ứng tự nhiên, một hình thức tự vệ của bản ngã. Bởi ánh sáng thanh tịnh tượng trưng cho sự tan biến hoàn toàn của cái tôi, trong khi bản ngã luôn muốn tiếp tục tồn tại. Bản ngã ích kỷ vì quá sợ hãi việc phải tan rã và hòa nhập vào luồng ánh sáng đại trí tuệ kia, nên đã chọn quay đầu tìm qua một lời khác thoải mái hơn, dễ chịu hơn. Nó sợ phải biến mất, sợ phải buông bỏ, sợ phải hòa nhập vào một thực tại không còn trung tâm là chính mình. Vì vậy, thay vì đón nhận ánh sáng giải thoát, nó lại tìm đến những vùng quen thuộc hơn. Đây chính là cột mốc đầu tiên đánh dấu sự hình thành trở lại của hạt giống bản ngã, và cũng là động lực thúc đẩy vòng luân hồi tiếp tục chuyển động. Ngày thứ hai, sự lăn trốn vào cõi kiêu mang. Tử thư Tây Tạng tiếp tục mô tả. Chuyển sang ngày thứ hai, các tia sáng của thủy đại bắt đầu vận hành. Từ phương Đông, Đức Phật Kim Cang A Xuất Bế xuất hiện mang theo ánh sáng chói lọi. Đồng thời ánh sáng mộ đực của cõi Atula cũng hiển hiện đánh vào tâm lý người chết. Nhưng trong tâm của câu chuyện không nằm ở hình tượng vị Phật, mà nằm ở phản ứng của thần thức. Lúc này, những tập khí sâu kín bắt đầu hoạt động mạnh hơn, đặc biệt là lòng ganh ghét, đố kỵ và cạnh tranh. Ứng với nghiệp nhân của Atula trỗi dậy, những khuynh hướng ấy tạo thành lực hút riêng của chúng. Và chính lực hút đó khiến thần thức tiếp tục hoảng sợ, né tránh và quay lưng với ánh sáng trí tuệ. Theo cách nhìn của Tư thư Tây Tạng, không phải chư Phật từ chối con người, mà chính những thói quen tâm lý được tích lũy từ lâu đã khiến con người không đủ khả năng tiếp nhận ánh sáng ấy, tước đi cơ hội giải thoát ngay tức khắc. Đến ngày thứ ba, có các tia sáng của địa đại màu vàng xuất phát từ phương Nam. Chính giữa luồng sáng đó có Đức Phật Bảo Sinh, tay cầm viên minh châu sáng chói. Từ viên ngọc xuất phát những tia sáng màu vàng tượng trưng cho tam thiên đại thiên thế giới. Oai nghi trang nghiêm không gì sánh bằng.
Đây là biểu tượng của sự phong phú, viên mãn và bình đẳng. Gần đó có một lớp ánh sáng màu xanh mờ đực, tượng trưng cho cảnh giới của loài người, cũng đồng thời xuất hiện. Điều đáng chú ý là phần lớn thần thức lại không hướng về ánh sáng của Đức Phật, mà bị hấp dẫn bởi luồng sáng quen thuộc của nhân gian. Theo cách giải thích của các danh sư, nguyên nhân nằm ở những tập khí vẫn còn tồn tại trong chiều sâu tâm thức. Đó là nghiệp lực của lòng kiêu căng, nghi kỵ, là thói quen xem mình là trung tâm. Bản ngã không muốn tan biến trong một thực tại rộng lớn hơn nó. Nó vẫn muốn tiếp tục tồn tại dưới một hình thức quen thuộc. Vì vậy, thay vì hòa nhập vào ánh sáng trí tuệ, nó lại tìm đến cảnh giới con người. Cố gắng tìm cách ẩn mình vào lớp ánh sáng màu xanh đúc. Từ thư Tây Tạng xem. Đây là giai đoạn đầu của các động lực thúc giục người ta đầu thai vào cảnh giới loài người. Sang ngày thứ tư, có các tia sáng của hoa đại màu đỏ xuất phát từ phương Tây. Chính giữa luồng ánh sáng đó có Đức Phật A-di-đà đứng trên tòa sen, dang rộng hai tay tiếp dẫn. Ngài dang rộng hai tay tiếp dẫn, tượng trưng cho lòng từ bi và sự tiếp nhận vô điều kiện. Nhưng đồng thời, một luồng ánh sáng khác cũng hiện ra. Đó là một lớp ánh sáng màu nâu đục tượng trưng cho cảnh giới của ngạ quỷ. Đó là lòng tham ái, sự tiếc nuối, sự bám víu, sự không muốn buông bỏ. Ngay cả khi thân xác đã mất đi, những thói quen tích lũy trong cả một đời vẫn chưa chấm dứt. Con người vẫn muốn giữ lại những gì mình yêu thích. Vẫn muốn sở hữu, vẫn muốn tích lũy, vẫn muốn tiếp tục nắm giữ. Chính lực hút nghiệp lực ấy khiến thần thức né tránh ánh sáng giải thoát và hướng về cảnh giới tương ứng với lòng tham chưa được chuyển hóa. Đây là giai đoạn đầu của các động lực thúc giục người ta đầu thai vào cảnh giới của ngạ quỷ. Đến ngày thứ 5, có các tia sáng của phong đài màu xanh xuất hiện từ phương Bắc. Chính giữa luồng ánh sáng có Đức Phật Bách Không Thành Tựu, tay cầm một cái chày kim cương hình chữ thập xuất hiện. Ngài tượng trưng cho năng lực hành động viên mãn và sự thành tựu trọn vẹn. Nhưng bên cạnh ánh sáng ấy lại xuất hiện một lớp ánh sáng màu xanh tham tượng trưng cho thế giới của Atula. Đây là cảnh giới gắn liền với nghiệp lực tức giận, ganh ghét, lòng đố kỵ, sự hơn thua, nỗi khó chịu khi thấy người khác tốt đẹp hơn mình. Tất cả những điều đó tạo thành một lực hút rất mạnh mẽ. Bản ngã không muốn thừa nhận một điều gì cao hơn nó. Không muốn cúi đầu trước một vẻ đẹp lớn hơn nó. Không muốn tàng hòa vào một thực tại vượt khỏi giới hạn của nó. Vì thế, thay vì bước vào ánh sáng của Đức Phật Bách Không Thành Tựu, thần thức lại tiếp tục tìm nơi trú ẩn trong những khuynh hướng quen thuộc của chính mình. Tìm cách ấn vào lớp ánh sáng màu xanh thẳm, rồi thiếp đi. Và vòng xoáy tái sinh tiếp tục. Đến ngày thứ 6, tiến trình đạt tới một cao điểm quan trọng. Một cảnh giới vô cùng trang nghiêm và thanh tịnh mở ra. Một quả cầu vòng 5 sắc rực rỡ xuất hiện giữa hư không. Trong mỗi màu sắc ấy, thế giới của một vị Phật đồng thời hiển hiện. Không chỉ vậy, bao quanh Pháp hội còn có sự xuất hiện của các vị kim cương hộ Pháp cùng 40 hài đặng thiên thể uy linh, sẵn sàng đưa tay tiếp dẫn người chết bước vào những cảnh giới tịnh độ an lành. Đây được xem là một trong những cơ hội lớn nhất để thần thức nhận ra bản chất chân thật của chính mình. Thế nhưng nghịch lý lại tiếp tục lặp lại, cơ hội càng lớn, nỗi sợ của bản ngã càng mạnh. Những tập khí sâu dày như tham lam, sân hận, kiêu mằn và nghi ngờ thình lình bùng phát, khiến người chết sinh tâm sợ hãi tột độ trước uy lực của Mandala chư Phật. Thay vì cảm thấy được cứu giúp, thần thức lại cảm thấy bị đe dọa. Bởi sự hiện diện của ánh sáng trí tuệ đồng nghĩa với việc cấu trúc bản ngã phải tiếp tục tan rã. Và đó chính là điều mà bản ngã chống cự quyết liệt nhất. Thay vì bước lên đón nhận sự cứu độ, họ lại tìm cách tránh né, hoảng loạn bỏ qua cơ hội giải thoát tối thượng. Tự thư Tây Tạng lập tức đưa ra một lời nhắc nhở rất quan trọng. Đó là đừng hiểu tất cả những điều vừa trình bày theo nghĩa đen. Bởi nếu hiểu theo nghĩa đen, người đọc rất dễ nghĩ rằng sau khi chết sẽ có các vị thần linh từ bên ngoài xuất hiện để thưởng phạt con người. Nhưng đó không phải điều mà cuốn sách muốn nói. Theo các danh sư Tây Tạng, toàn bộ những hình ảnh ấy đều là sự biểu hiện của chính tâm thức.
những vị Phật, những luồng ánh sáng, những cảnh giới xuất hiện. Tất cả đều là sự phóng chiếu từ bên trong. Nói cách khác, từ thư Tây Tạng đang mô tả một tiến trình tâm lý và tâm linh, chứ không đơn thuần mô tả một thế giới vật chất bên ngoài. Đây là một trong những tư tưởng quan trọng nhất của toàn bộ cuốn sách. Bởi nếu không hiểu điều này, người ta rất dễ biến tứ thư Tây Tạng thành một câu chuyện thần thoại. Trong khi các danh sư lại muốn người đọc nhìn sâu hơn vào bản chất của tâm thức. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.